quý vị, và chúng ta cũng thấy là không khí của Sẫm Đỏ đang rất là sôi nổi với phần xuất hiện của ca nhạc sĩ Phan Mạnh Quỳnh. Chào Phan Mạnh Quỳnh, mời bạn đứng chính giữa đi, ngay chỗ cái vị trí đẹp nhất đây. Đó, thời gian vừa qua thì bạn không những gây được rất nhiều dấu ấn qua những sáng tác mà có thể nói là nổi đình nổi đám luôn. Đó là những ca khúc là Ngày Chưa Giông Bão này, Hồi Ức nè. Thì còn có một MV được đầu tư cả về âm nhạc lẫn điện ảnh, đó là MV Huyền Thoại. Và bạn đã chắt lọc những cái tứ thơ của tác giả nhà thơ Hàn Mặc Tử. Vậy thì không biết là quá trình sáng tác ra MV đó có cực khổ hay không, và bạn phải mất bao nhiêu thời gian để có thể hoàn thành MV đó? Xin mời bạn. Vâng, xin chào mọi người ạ. Cảm ơn anh đã đề cập đến ca khúc Huyền Thoại. Thì đây là một ca khúc Quỳnh ngay từ lúc tính từ thời gian Quỳnh khởi động cho đến khi hoàn thành là hơn một năm. Chưa tính đến cái lúc mà Quỳnh bắt đầu có cảm hứng ca khúc này, lúc Quỳnh đang còn ngồi trên ghế nhà trường với các bài thơ Đầy Thôn Vĩ Dạng. Thì vừa để viết xong hòa âm cũng như là sau đó lên concept cho MV này thì cũng rất là mất nhiều công sức. Và rất may có các anh em khác cũng hỗ trợ đồng hành Quỳnh, cũng như là rất là ngạc nhiên khi mà một ca khúc nó chủ đề nó hơi gai góc một chút, nhưng mà cũng đã được cộng đồng mạng rất là chia sẻ về điều đó, khiến là Quỳnh rất hạnh phúc. Lúc mới biết yêu cô thôn nữ, chưa nên lời lãng khách luyên lưu, nhưng mắc cỡ do đó mà trong lòng đâu vẫn làn hương nồng. Và vầng trăng đi theo ta từ khi ấy, buông ta thành mắt môi nàng, cho đêm cô quạnh ôm lấy thi nhân thôn thức và bé bằng người xuống vội đò ngang. Ta mong lướt ánh sáng trong cõi mơ về phía em, nhưng thuyền đứng im nơi trái tim chính ta, kêu van thiết tha em vẫn cứ xa chốn lạ. Ta thấy mình vật vờ như hồn ma, thương ai nhớ ai, em là nỗi đau nhưng êm dịu. Ta là nắng chiều sắp thành bóng đêm, chẳng còn người trông theo, chẳng còn gì bao biểu. Tối hờn đang dày xéo nơi xác thân tàn, sao nàng im lặng ôi lạnh lẽo. Ta đi tìm bụi sao băng, ta thành kẻ buồn trăng. Đường xa,